Video này sẽ đưa bạn vào một cuộc hành trình thú vị khám phá về thế giới thời tiền sử và các loại khủng long đã tồn tại hàng triệu năm trước đây. Chúng ta sẽ tìm hiểu về đa dạng hóa của các loài khủng long, từ những con khủng long khổng lồ và hung dữ như Tyrannosaurus Rex cho đến những loài nhỏ bé và đáng yêu như Triceratops. Video sẽ giúp bạn hiểu rõ hơn về cách những sinh vật này đã thống trị trái đất trong quá khứ xa xưa và những bí ẩn mà chúng mang lại cho lịch sử của hành tinh chúng ta. Hãy sẵn sàng tham gia cuộc phiêu lưu kỳ thú này và đặt chân vào thế giới thời tiền sử của các loại khủng long. Chúng bắt đầu xuất hiện vào kỳ Tam Điệp 231.4 triệu năm trước và là nhóm động vật có xương sống chiếm ưu thế trong hơn 135 triệu năm. Chúng biến mất vào cuối kỷ phấn trắng 66 triệu năm trước khi sự kiện tuyệt chủng kỳ Queta Paleogen dẫn đến sự tuyệt chủng của hầu hết các nhóm khủng long và kết thúc đại chúng sinh. Khủng long là một nhóm đa dạng từ phân loại, hình thái đến sinh thái. Chim, với hơn 10.000 loài còn sinh tồn, là nhóm động vật có xương sống đa dạng nhất ngoài bộ cá vượt. Theo các bằng chứng hóa thạch, các nhà cổ sinh vật học đã nhận ra 500 chi khủng long riêng biệt và hơn 1.000 loài phi chim. Phần nhiều ăn cỏ, số khác ăn thịt. Cấu trúc sừng và mào phổ biến ở tất cả các nhóm khủng long, và vài nhóm thậm chí còn phát triển các biến đổi bộ xương như áo giáp xương hay gai. Có bằng chứng cho thấy trứng được đẻ và xây tổ là một đặc điểm phụ của tất cả khủng long. Sự tiến hóa vượt trội đã giúp khủng long đứng đầu chuỗi thức ăn tại thời điểm đó. Hãy điểm qua những khủng long đã thống trị thế giới. Đứng đầu trong danh sách ngày hôm nay không thể không kể đến T-Rex hay có cái tên khác là Tyrannosaurus. Tyrannosaurus được xuất hiện nhiều trong các bộ phim điện ảnh về khủng long bởi là một trong số những động vật ăn thịt lớn nhất mọi thời đại. Kích thước dài 12,3 m, cao 4 m tới hông và nặng 6,8 tấn là một động vật ăn thịt đầu bảng. Trong quá trình săn mồi, T-Rex đi bằng hai chân với một hộp sọ lớn và giữ thăng bằng bởi cái đuôi dài nặng, chi trước ngắn nhưng đặc biệt mạnh khi có hai ngón có móng vuốt. Thức ăn của thợ săn hung bạo này thường là khủng long mỏ vịt, khủng long mặt sừng, giáp long và có thể cả khủng long chân thằn lằn. Là một trong những loài khủng long nguy hiểm nhất, tập tính săn mồi của Tyrannosaurus thường tận dụng cơ hội với lực cắn cực mạnh. Velociraptor sở hữu kích thước khiêm tốn so với các loài khủng long ăn thịt khác, dài khoảng 2 mét và nặng tầm 15 kg. Với cấu tạo và trọng lượng như thế, Velociraptor sở hữu tốc độ rất cao khi săn mồi. Các dây chằng ở chân cho phép chúng có thể bật mạnh về phía trước. Tuy không có cơ hàm quá mạnh, Velociraptor có răng rất khít và sắc bén, bộ vuốt phát triển mạnh mẽ để giữ con mồi. Tập tính săn mồi Velociraptor giống với loài sói hiện đại. Chúng săn con mồi theo bầy đàn, tấn công và hạ gục những con mồi lớn hơn nhiều lần. Chúng ăn thịt con mồi ngay cả khi con mồi vẫn còn ý thức. Nếu Velociraptor nguy hiểm như lũ sói đồng cỏ hiện đại, thì Utahraptor còn được đánh giá là nguy hiểm hơn rất nhiều lần. Utahraptor cũng là họ hàng gần của Velociraptor, tuy nhiên nó lại to hơn vài chục lần. Một con khủng long Utahraptor trưởng thành có thể dài tới 7 mét, từ mõm tới chóp đuôi, cao 3 mét và cân nặng khoảng nửa tấn. Utahraptor có xương cẳng chân to một cách bất thường nhằm mục đích hỗ trợ cho khả năng vận động mạnh mẽ của cơ bắp. Bàn chân của chúng có một chiếc vuốt hình lưỡi liềm, dài 30 cm dùng để móc, xả thịt và xé toang con mồi cỡ lớn. Toàn thân của loài khủng long này được bao bọc bởi lông vũ, nhất là chi trước và đuôi, cũng giống như loài chim ngày nay nhằm để hỗ trợ thăng bằng khi rượt đuổi con mồi ở tốc độ cao. Utahraptor cũng đi săn theo đàn, có thể tấn công những loài lớn hơn chúng rất nhiều lần. Nhìn chung thì Utahraptor rất nguy hiểm. Khác với Velociraptor, chúng sẽ giết con mồi ngay lập tức, chứ không hành hạ quá lâu.
Trong danh sách tên các loài khủng long nguy hiểm thì không thể bỏ qua cái tên Spinosaurus aegyptiax. Có thể nói đây chính là loài khủng long lớn nhất của phân bộ khủng long chân thú. Spinosaurus aegyptiax trưởng thành có thể nặng từ 6,4 đến 7,2 tấn, dài từ 15 đến 15,6 mét, to hơn bất kỳ loài khủng long ăn thịt nào từng được phát hiện. Các mẫu vật khảo cổ đã chứng minh rằng chúng có thể hoạt động cả ở trên cạn và dưới nước giống như một loài bò sát lượng cơ. Rất nhiều bằng chứng đã chỉ ra rằng loài này có thể bắt những con cá mập lưỡi cưa tiền sử to lớn, có chiều dài khoảng 7 mét. Bên cạnh đó, chúng còn ăn thịt những loài nhỏ hơn, tranh cướp thức ăn của rất nhiều loài động vật ăn thịt khác. Khủng long bạo chúa được nhiều nhà khoa học chứng minh là chúng rất chậm chạp vì khối lượng cơ thể quá nặng, chỉ di chuyển bằng 2 chân. Spinosaurus aegyptiax cũng rất nặng nề, nhưng lại có thể thay đổi linh hoạt giữa 2 và 4 chân dù ở trên cạn hay dưới nước. Chính vì vậy mà nếu gặp Spinosaurus aegyptiax thì đi đâu cũng không thể thoát được. Stegosaurus có họ hàng gần với Ankylosaurus. Loài này lại khá đặc biệt vì chúng có đến tận 2 bộ não, một trong hộp sọ và một ở đuôi. Tuy nhiên chúng lại bị xem là một trong những loài khủng long ngu nhất từng được phát hiện. Nguyên nhân ở đây là do não trong hộp sọ của chúng rất nhỏ, chỉ bằng một quả óc chó. Stegosaurus lại có thân hình to lớn, chúng dài 9 mét, nặng 4 tấn. Tỷ lệ não so với kích thước cơ thể quá nhỏ, rất kém thông minh. Mặc dù kém thông minh, nhưng Stegosaurus lại rất nguy hiểm bởi chiếc đuôi vô cùng linh hoạt, vũ trang bằng 4 ngạnh sắc nhọn dài đến 1 mét. Với chiếc đuôi này, chúng dễ dàng gây ra những vết thương nghiêm trọng cho những loài săn mồi cỡ lớn. Diplodocus có chiều dài khoảng 25 đến 35 mét, nặng từ 10 đến 17 tấn với đặc trưng là cái đuôi dài hơn nửa tổng chiều dài cơ thể. Đây cũng là thứ khiến chúng có mặt trong list tên các loài khủng long nguy hiểm thời tiền sử. Các nhà nghiên cứu đã chỉ ra rằng cái đuôi của Diplodocus không chỉ cho đẹp mà chứa rất nhiều khối cơ bắp mạnh mẽ, khớp xương linh hoạt và có thể dùng như một cây roi. Chiếc đuôi có thể vung đi với vận tốc siêu nhanh, là vũ khí bảo vệ và tấn công các mối đe dọa. Triceratops hay mọi người còn gọi là khủng long tê giác hay khủng long ba sừng. Chúng có chiều dài khoảng 8 đến 9 mét với cân nặng khoảng 6 tấn. Điểm nhận diện Triceratops chính là một hộp sọ rất to, nặng, có diềm xương khá lớn che phần gáy cùng với 3 chiếc sừng, 2 trên hốc mắt, 1 trên mũi. Về cơ bản thì chúng khá hiền, nhưng khi bị kích động thì sẽ cực kỳ nguy hiểm. Với bộ sừng dài hơn 1 mét như vậy thì những con khủng long ăn thịt cỡ lớn cũng không phải là đối thủ của chúng. Ngoài ra một vài tài liệu nghiên cứu cũng chỉ ra rằng Triceratops rất có thể sống theo bầy đàn. Thần lan có cánh, thần lan bay hay rực long là một nhóm bò sát biết bay thuộc nhánh bộ Pterosauridae. Pterosauridae là các động vật có xương sống đầu tiên thích ứng cho bay lượn. Cánh của chúng được cấu tạo bởi một màng da, rồng cánh rơi, cơ và các loại tế bào khác kéo dài từ chân đến ngón thứ 4 kéo dài. Các loài cổ nhất có răng hàm dài, đầy đủ trong khi các loài xuất hiện sau có cái đuôi bị thoái hóa bớt và một số loài không có răng. Một số loài có lớp lông giống như tóc, lớp lông này che phủ thân và một vài phần cánh của chúng. Rực long có đủ loại kích thước khác nhau khi trưởng thành. Trong cuộc hành trình này để khám phá thế giới của các loài khủng long thời tiền sử, chúng ta đã được dẫn đến những thời kỳ kỳ diệu và kỳ lạ của trái đất. Các khủng long đã thống trị hành tinh trong hàng triệu năm và để lại cho chúng ta những dấu vết và hóa thạch quý báu. Chúng ta đã tìm hiểu về sự đa dạng và sự kỳ diệu của các loài khủng long, từ những con khổng lồ khát máu như Tyrannosaurus Rex cho đến những loài nhỏ bé và đáng yêu như Triceratops. Chúng ta đã khám phá cuộc sống thời tiền sử và các môi trường và biến đổi khí hậu đã ảnh hưởng đến họ. Những cuộc khám phá và nghiên cứu về khủng long đã giúp chúng ta hiểu rõ hơn về lịch sử của hành tinh chúng ta và sự tiến hóa của cuộc sống. Tuy chúng đã tuyệt chủng hàng triệu năm trước, nhưng di sản của chúng vẫn tồn tại và tiếp tục làm say đắm trái tim của mọi người trên khắp thế giới. Hãy cùng tiếp tục khám phá và tìm hiểu về thế giới thời tiền sử và các loài khủng long đã từng thống trị nó. Nhớ luôn bảo tồn và trân trọng di sản quý báu này để nó có thể được kể tiếp cho các thế hệ tương lai. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng chúng tôi trong cuộc phiêu lưu này.